Tại trung tâm quận 2, liền kề Ủy ban Nhân dân quận 2 thành phố Hồ Chí Minh, nơi được mệnh danh là nơi hoàng hôn đẹp nhất bên sông Sài Gòn. Căn hộ cao cấp Diamond Resort Homes thuộc đảo Kim Cương có thiên nhiên xanh mát bao quanh, ba mặt giáp sông Sài Gòn và dòng Ông Tố. Nơi đây được mệnh danh là Thanh Long Thủ Châu, nghĩa là viên minh châu trong miệng rồng. Một bậc thầy phong thủy người Singapore, ông David Home nhận định đảo Kim Cương là nơi có vị thế vượng khí nhất trong khu vực. Nơi đây thiên nhiên giao hòa giữa ánh sáng, nắng và gió, cho bạn một cuộc sống đẳng cấp giữa bầu không khí thanh khiết. Hòn đảo đã tái định hình lại một cuộc sống thành thị mới mẻ, nơi cuộc sống đẳng cấp hòa quyện cùng sự mộc mạc, gần gũi với thiên nhiên. Tại đảo Kim Cương, một khái niệm mới về phong cách sống đã được ra đời. Được bắt nguồn từ đặc điểm của resort, đó là nơi con người sống giao hòa với thiên nhiên xanh mát, trên nền tảng một cuộc sống đẳng cấp với đầy đủ tiện nghi. Là một nơi đưa ta chạy trốn khỏi mọi khói bụi và ồn ào đô thị, giúp ta giải tỏa mọi căng thẳng muộn phiền, có một tinh thần minh mẫn, bay bổng cho cuộc sống thăng hoa và hạnh phúc. Cùng sự kết hợp với giá trị cốt lõi của Homes, đó là nơi tình yêu đầu tiên bắt nguồn từ tình yêu gia đình, nơi có ba là bức tường vững chãi chở che cho con, có mẹ là niềm vui hạnh phúc mỗi ngày. Homes có nghĩa là gia đình, là nơi trẻ nhỏ được lớn lên trong tình yêu và tiếng cười hồn nhiên của tuổi thơ. Nơi đây, giữa thiên nhiên xanh mát, trẻ nhỏ được phát triển tối đa về thể lực cùng trí tuệ, đặc biệt phát triển toàn diện tình cảm yêu thương. Homes có nghĩa là nhà, nơi cho trẻ một tuổi thơ trọn vẹn và ý nghĩa. Đó chính là Diamond Resort Homes, the unique resort homes in the city. Resort home duy nhất trong lòng thành phố.